Xin chào các bạn. Có thể bạn không tin, nhưng chú chó này đã khóc khi đến thăm mộ của người chủ trước của nó, và cũng là cha của cậu chủ hiện tại. Trong khi đó, vì cuộc sống và để có tiền mua thức ăn, người đàn ông phải bán con lạc đà trong đàn. Con lạc đà dường như cũng cảm nhận được mình sắp phải chia xa người chủ, nên nó đã ôm người đàn ông thật chặt và không muốn rời xa. Điều này nói lên rằng động vật cũng có cảm xúc như con người. Chúng biết yêu thương, nhớ nhung và trung thành với chúng ta theo cách riêng. Dù không thể nói bằng lời, nhưng qua ánh mắt, cử chỉ hay hành động, chúng luôn thể hiện một tình yêu thuần khiết và chân thành nhất. Hãy cùng thế giới hôm nay xem thêm những khoảnh khắc khó tin nhất khi các loài động vật gặp lại chủ sau nhiều năm xa cách nhé. Chàng trai đang đi dạo trên phố thì bất ngờ nhìn thấy chú chó có ánh mắt quen thuộc. Cả hai đã nhìn nhau thật lâu và cuối cùng con chó nhận ra người chủ trước đây của mình. Bạn có thấy chàng trai đã hôn con chó, thậm chí khóc vì vui mừng. 7 tháng lạc mất nhau, có lẽ đây là thời gian khó khăn nhất của cậu chủ và cả con chó. Cô chủ đi xa, lặng lẽ trở về. Chú chó dường như cảm nhận được mùi của cô chủ, đã nhanh chóng chạy ra cổng để tìm và cuối cùng lần theo mùi trở vào nhà. Nó vui mừng nhào vào vòng tay mà mình luôn mong nhớ. Ba năm trước, chú chó đã lạc chủ nhân khi đi dạo và chú đã trở thành kẻ vô gia cư. Một ngày đẹp trời, người chủ vô tình nhìn thấy nó nằm ở gốc cây ven đường. Sau khi nghe gọi cái tên quen thuộc, chú chó đã không giấu được sự vui mừng khi gặp lại chủ nhân của mình. Họ đã đưa nó về nhà. Dù xa cách 3 năm, nhưng có lẽ tình cảm của nó chưa bao giờ thay đổi. Thấy con chó bị mù, người đàn ông này đã tốt bụng cứu nó và mang nó vào trại nuôi dưỡng động vật bỏ hoang. Tuy không thể nhìn thấy gì, nhưng mỗi khi người đàn ông đến thăm, chú chó mù đều nhận ra giọng nói của ân nhân mình và quấn quýt không rời. Bị lạc trong một chuyến đi, không ai ngờ rằng chú chó Husky đã vượt qua một hành trình dài gần 390 km để được về nhà. Với sức chịu đựng và bản năng sinh tồn của mình, trong suốt quãng thời gian băng qua vùng đất xa lạ,
Chú chưa bao giờ từ bỏ hy vọng. Và khi khoảnh khắc đoàn tụ đến, đó thực sự là một phép màu. Đoạn video cảm động này nhắc nhở chúng ta rằng thú cưng không chỉ là những con vật nuôi, mà là một phần của gia đình. Tình yêu của chúng vô điều kiện, lòng trung thành không gì lay chuyển, và trái tim của chúng mãi gắn bó với những con người đã chăm sóc, yêu thương mình. Cô gái từng là nhân viên chăm sóc chú khỉ đột trong nhiều năm. Tuy nhiên sau khi lấy chồng, cô đã nghỉ việc. Và đây là lần đầu tiên cô quay lại thăm người bạn cũ cùng với đứa con nhỏ. Không khó để thấy chú khỉ đột rất buồn. Nhưng cuối cùng, nó vẫn không thể quên được tình cảm mà cô gái đã từng dành cho mình. Và họ đã cùng nhau ngồi xuống trò chuyện. Cặp vợ chồng này đã chăm sóc con Tinh Tinh từ rất nhỏ, nhưng do quy định của thành phố, họ phải đưa nó vào vườn thú. Tuy xa cách, nhưng mỗi khi thấy họ đến thăm, chú Tinh Tinh tựa như một đứa trẻ, vui mừng nhào vào lòng cha mẹ. Dù chú sư tử đã trở thành vua rừng rậm, nhưng mỗi khi người chăm sóc cũ quay lại thăm, nó dường như biến thành một chú mèo to xác, biết làm nũng, ôm hôn và đùa giỡn. Mối quan hệ của họ giúp chúng ta tin rằng, dù là loài động vật hoang dã và nguy hiểm, nhưng nếu chúng ta đối xử với nó bằng tình yêu thương, thì chúng cũng đáp lại như thế. Cô gái trước kia từng là nhân viên chăm sóc cho động vật hoang dã. Giờ đây, mỗi khi quay lại, những con thú có bề ngoài hung dữ đều trở nên gần gũi, thân thiện và dường như chúng nghĩ mình vẫn còn rất baby. Người phụ nữ vô tình cứu được một chú hươu con bị lạc mẹ. Bà ấy đã đem nó về chăm sóc cho đến lúc trưởng thành và thả nó về rừng. Những tưởng cuộc chia ly sẽ không có ngày gặp lại, nhưng điều bất ngờ là sau một thời gian, chú hươu đã quay về thăm lại người mẹ thứ hai của mình. Đến cả con lừa cũng có tình cảm, bạn có tin không? Và chú lừa của cô gái này chính là như vậy. Được yêu thương chăm sóc từ nhỏ, nó xem cô gái chẳng khác gì mẹ mình. Khi nghe tiếng cô gái gọi, nó liền vừa chạy vừa đáp lời liên tục. Trong cuộc sống hàng ngày, nó còn biết đùa giỡn và trêu chọc cô chủ của mình. Vậy nên khi đủ yêu thương thì cả con người và động vật chính là một gia đình. Giữa đường phố tấp nập, người ta thấy chú chó dường như đang lần theo một dấu vết nào đó. Cuối cùng sau bao nỗ lực,
nó chạy vào một cửa tiệm và nhào vào lòng của một người đàn ông và người phụ nữ. Chỉ cần những động tác và chiếc đuôi vẫy liên hồi là đủ hiểu tất cả. Nó đã tìm thấy chủ của mình. Đây chính là một trong những khoảnh khắc nhắc nhở chúng ta về sợi dây gắn kết sâu sắc giữa con người và loài vật. Và rằng ngay cả giữa tiếng ồn ào của thành phố, tình yêu vẫn có thể tìm được đường trở về nhà. Người đàn ông đã thất lạc chú chó cưng của mình trong 3 năm và trong thời gian đó, ông ấy luôn không ngừng tìm kiếm thông tin. May mắn thay, người đàn ông đã tìm thấy nó trong trại cứu hộ động vật. Ban đầu, chú chó còn bỡ ngỡ, chưa nhận ra chủ nhân của mình. Nhưng rồi cảm giác quen thuộc ùa về. Từ hành động có thể thấy, sự vui mừng và tình cảm của chú chó dành cho chủ không hề ít hơn tình cảm mà người đàn ông dành cho nó. Paquita se reencontró con su papá. Ay, mi amor. Bueno, cerramos acá. Chú sư tử đã vội vã tới nỗi vấp té khi quá mừng vì được gặp lại người đã nuôi nấng mình, dù chàng trai không còn làm việc ở đó nữa. Vì không tin được rằng chú chó thất lạc của mình sau 8 tháng đã trở về một cách an toàn, cậu bé đã bật khóc vì quá vui mừng. Dù không còn làm ở sở thú, nhưng mỗi khi quay trở lại, chàng trai luôn được những chú chim cánh cụt chào đón một cách nhiệt tình và đầy ấm áp. Sau hơn 1 năm đi làm nhiệm vụ xa nhà, ngày trở về, nữ quân nhân không khỏi xúc động. Khi ngoài người thân trong gia đình thì boss là vui vẻ nhất. Nhưng phản ứng của chú chó có lẽ nó muốn nói Sen đã về. Từng là một trong những nhân viên chăm sóc đàn voi và đã nghỉ hưu, sau thời gian dài, người phụ nữ trở lại thăm chúng. Chỉ cần một tiếng gọi, cả đàn voi đều không giấu được vui mừng và chạy ùa về hướng người phụ nữ. Bạn có thể thấy, dù chúng không có đôi tay, nhưng chúng đã ôm người phụ nữ vào lòng theo cách riêng của mình. Cô gái đã nuôi con cáo từ nhỏ, nhưng do quy định người dân không được nuôi động vật hoang dã, vậy là cô gái đã phải chia tay người bạn của mình và đưa nó vào khu bảo tồn. Những tưởng thời gian xa cách sẽ làm các loài động vật dễ quên chủ của mình, nhưng cô gái đã rất bất ngờ khi chú cáo vẫn nhớ mình và vui vẻ nô đùa như ngày xưa.
Người đàn ông là một người lính cứu hộ và ông ấy đã từng cứu chú chó khỏi đám cháy ở California. Dù không thể nói, nhưng mỗi hành động của chú chó khi người đàn ông này đến thăm đều nói lên rằng nó luôn nhớ và biết ơn người đã từng cứu mình. Khoảnh khắc gặp lại nào giữa người và động vật trong video làm bạn cảm thấy xúc động nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!